cái việc mơn trớn là khám phá cơ thể của nhau giúp tăng cường ham muốn và sự hưng phấn không phải chỉ riêng cho bản thân. Và đồng hành với chúng ta ngày hôm nay thì vẫn là chuyên gia bác sĩ quen thuộc, thạc sĩ bác sĩ Vũ Đức Công đến từ phòng khám đa khoa Family Health, và một vị khách mời quen thuộc không kém là chị Lê Linh Trần ạ. Tiêu biểu nhất chắc chắn vẫn là cái bộ chỉ huy quân sự. Đúng rồi. Trăm người sờ vào thì chắc 99 người phải có phản ứng lại rồi. Vâng, xin công mời chị Lê Linh này. Một cái cuộc yêu chỉ thực sự thăng hoa với cảm xúc cực khoái cực độ khi mà cả hai đều có đam mê hay là ham muốn, và đặc biệt là hiểu những cái nhu cầu thật sự của đối phương. Đặc biệt là với đàn ông thì lúc về giường thì họ thường không dễ dàng thổ lộ mong muốn của mình qua cái lời nói. Do vậy là để chiều được lòng chàng thì các chị em phụ nữ buộc phải tinh tế và khéo léo để trang bị cho mình những cái tuyệt chiêu riêng khi mà xung trận với chàng, giúp cho người đàn ông của mình chinh phục được cảm xúc chăn gối. Chúng ta cũng đã từng có nhiều số thầm thì nói về những cái điểm nóng hay là khu vực nhạy cảm của chị em nhà mình rồi. Thế nhưng mà hôm nay mình nhường cho các anh nhà mình một hôm thì nói về những cái điểm nóng trên cơ thể của anh nhà mình ạ. Chị Linh này, với chị em phụ nữ thì mọi người đang bày tỏ ra sao với cái việc chủ động mơn trớn hay là chủ động tìm những cái điểm nóng trên cơ thể của chàng khi mà người ta chia sẻ hay tâm sự với chị không ạ? Hiện giờ ấy thì đang có mấy cái trường phái em ạ. Một là trường phái là chỉ sờ qua loa mấy chỗ trên người cho có lệ thôi, sau đấy tóm thẳng vào bộ chỉ huy quân sự vào việc. Thứ hai là có một bộ phận chị em thì có quan điểm là dạo đầu là việc của đàn ông. Đàn ông không làm thì mình không có những việc gì phải làm. Tức là trong trường hợp là người đàn ông không làm cho họ thì họ cũng sẽ không làm, hoặc có những trường hợp là họ mặc định rằng chỉ có đàn ông mới phải dạo đầu thôi, người đàn ông phải có trách nhiệm dạo đầu cho mình ấy. Bởi vì là theo lý mà nói thì lúc nào các anh cũng xuất hiện trong tình trạng là súng ống lên hết lãng rồi thì có phải làm gì đâu, đúng không? Thì cái việc mà hiểu nhầm như thế nó cũng dễ hiểu. Thứ ba là coi cơ thể đối phương như một cái bản đồ kho báu ấy, rất là chịu khó khám phá từng tí một, phải cho đến khi mà bên kia thì xin tha thì là không chịu được nữa rồi, vì sướng quá rồi thì mới thấy thỏa mãn thì đã đạt được thành tựu. Thứ tư là thuộc về những cái trường hợp mà đã có kinh nghiệm rồi, biết rồi nên là sẽ chỉ tác động vào những cái điểm vốn biết từ trước để tắt ánh đèn bật tình yêu lên cho nó nhanh. Tức là người ta sẽ bật thẳng vào những cái công tắc mà người ta đã biết từ trước và không mất thời gian để đi ra ngoài những cái điểm mà người ta cho rằng là nó sẽ không có tác dụng, người ta sẽ đi thẳng vào vấn đề. Thế bác sĩ Công, với nam giới thì sao, việc được nàng chủ động trên giường ấy thì không biết là với kinh nghiệm của bản thân cũng như là với các anh chia sẻ với anh thì sao, nó có ý nghĩa ra sao với anh thì mình anh nhỉ? Thực ra thì bản chất ra cái việc mà người phụ nữ người ta có cái sự chủ động trên giường mang nhiều lợi ích cho nam giới lắm, mà chắc có lẽ là mình sẽ xin thay mặt cho các anh để một phần mình thầm thì cho các chị để biết rằng câu chuyện đó không phải là chỉ riêng cho đàn ông không, mà các chị em phụ nữ cũng nên chủ động chút xíu. Thứ nhất là cái vấn đề mà chị em phụ nữ có chủ động á thì chắc chắn một điều là đàn ông mình có vấn đề là mình sẽ có kích thích ham muốn khá nhiều, bởi vì cái việc mơn trớn là khám phá cơ thể của nhau giúp tăng cường ham muốn và sự hưng phấn không phải chỉ riêng cho bản thân của người phụ nữ mà cho bản thân người nam giới nữa. Thứ hai nữa là mình thấy được cái sự tự tin hơn, tại vì khi mà được bạn tình mình chủ động á, mình sẽ cảm thấy là bản thân mình có sự hấp dẫn, có sự thu hút cũng như là đáp ứng nhu cầu của người phụ nữ hơn, chứ không phải là mình chỉ ở vai trò chủ động. Thứ ba nữa là mình thấy có sự kết nối, rõ ràng không phải là câu chuyện là mình đi một chiều mà cái người kia cũng có một chiều tác động lại, mình cảm thấy sự kết nối này nó gắn chặt hơn. Và cuối cùng là rõ ràng một điều quan trọng hơn nữa là khoái cảm của nam giới, mà ví dụ như trong một cuộc giao ban giống như vậy mà người nam giới thường ở thế chủ động, mà tự nhiên ngày hôm nay tự nhiên vợ mình hoặc là người yêu mình chuyển qua cái thế chủ động hơn, tự nhiên cảm giác khoái cảm này nó dễ dàng đạt hơn, thậm chí là dễ bị cướp cò hơn. Nó là một trong những cái chi vị cũng như là cái mồi lửa lớn hơn nữa khiến cho mình dễ đạt được khoái hơn. Thế nhưng mà với một cuộc yêu ấy, thì cái việc lựa chọn những cái điểm nhạy cảm trên cơ thể đối tác thì không biết là nó có tác động tới cái khả năng kích thích khoái cảm hay là giúp tăng cái khả năng đạt được khoái không? Như hồi nãy mình có đề cập tới thì việc mà mình lựa chọn cái vùng kích thích đúng điểm nhạy cảm của cơ thể của đối tác á, nó khá quan trọng, bởi vì mình hiểu rằng trên cơ thể mình có những cái vùng nó mang tính chất là khá nhạy cảm. Bản chất những cái nơi đó nhạy cảm, thứ nhất là vùng da non nè, thứ hai là có nhiều thần kinh thì nó giúp cho mình có cảm giác nhiều hơn trong cuộc yêu, và khi được kích thích đến như vậy thì những cái tín hiệu đó nó truyền về cái não bộ, tạo cảm giác hưng phấn và khoái cảm dễ đạt hơn. Thứ hai nữa là vấn đề liên quan tới việc kích thích những cái vùng đó, đa phần vùng da non giống vậy, và có sự kích thích nó sẽ khiến cho cái sự tăng lưu lượng máu nó dễ dàng hơn, và vô hình chung là cái cảm giác cơ thể mình nóng rần lên. Thì nam giới riêng khiến cho mình dễ cương hơn, thậm chí là tiết dịch nhiều hơn, cuộc dạ đầu nó ngày càng mượt mà hơn. Và một yếu tố nữa quan trọng liên quan tới hormone, đó là cái nội tiết tố. Có những cái vùng kích thích giống vậy nó khiến cho mình giải phóng những cái hormone mà mình hay nghe gọi là cái hormone hạnh phúc, chẳng hạn như oxytocin, dopamine hoặc là endorphin. Những cái này nó tăng cường cái khoái cảm cũng như là gắn kết của hai người nhiều hơn. Chính vì vậy thì không thể nào chứ mình chỉ có quy kết cái vấn đề chủ động từ phía nam không, từ phía nữ chủ động thì người đâu người ta dễ dàng đạt những cái khoái cảm nhiều hơn. Bác sĩ Công nói không sai chị nha, nhưng mà tất nhiên là bác sĩ Công thì sẽ thiên về hướng khoa học rồi, còn chị sẽ nói theo cái cách mà nó là tế. Mình không phải đàn ông nên đây là mình sẽ rất khó để cảm nhận được là cái sự sung sướng đấy nó như thế nào. Thế nhưng mà thể hiện qua cái sự gọi là cái ánh mắt, vẻ mặt thỏa mãn
là mình cũng có thể hiểu được phần nào là người ta thích cái việc được vợ hoặc người yêu chủ động như thế nào. Đàn ông thì khoái cảm của họ cảm nhận ấy, nó không phải đơn thuần chỉ có cái việc kết hợp hai bộ phận đâu, mà nó là bằng khả năng giác quan. Khi mà người phụ nữ của họ mà đạt cực khoái thì người ta cũng sẽ đạt cực khoái, nghĩa là không phải đạt cực khoái là ở mặt thể xác, nhưng người ta sẽ đạt cực khoái ở mặt tâm lý. Họ sẽ có cảm giác đạt được thành tựu, vinh quang. Người ta có cái câu người ta gọi là gì đó, khi mà một người đàn ông tự tin trên giường ấy thì người ta sẽ tự tin ở mọi mặt trận. Còn nếu mà một người đàn ông ý, mà họ bị có vấn đề ở trong phòng the thì một là họ sẽ cố gắng để đi tìm gọi là cái sự công nhận từ những người phụ nữ khác, hai là họ sẽ làm một cái gì đấy nó kiểu như một dạng tiêu cực ấy, để chứng tỏ bản thân, bởi vì là họ không có được cái sự công nhận đấy ở trên giường cùng với vợ. Và chắc chắn thì khi mà cái việc cả tâm hồn lẫn thể xác của người đàn ông được kích thích như thế ấy, thì cái việc mà họ đạt được khoái nhanh hơn, mạnh hơn và bùng nổ hơn, đấy là điều đương nhiên và điều đấy là điều chắc chắn. Chỉ có là cái chuyện chủ động ấy thì không nói, nhưng mà còn là phụ thuộc vào cái kỹ năng cũng như là cái hành động mà người vợ mang đến, nó sẽ mang lại khoái cảm mạnh hay nhẹ. Tức là cái thái độ của người ta thì đã thỏa mãn rồi, nhưng mà kỹ năng thì nó cũng cần phải có mà, chứ không phải là đơn thuần là chỉ cần thái độ đâu. Mình cũng vừa nhắc đến những cái điểm nhạy cảm như có thể nó tác động ra sao đến cái khả năng hay là kích thích cái khoái cảm của nam giới ấy. Vậy thì thực tế những cái điểm nào trên cơ thể nam giới gọi là nóng bỏng và tiêu biểu, kiểu như chạm một cái thôi là các anh nhà mình mê, có sẽ không bên chị Lê? Thực ra thì ngoài cái vấn đề ở vùng bộ sinh dục ra thì những cái vị trí chẳng hạn như cổ và vai này, những cái chỗ nó có nhiều dây thần kinh, khi được massage thì nam giới thư giãn hơn, dễ dàng đạt cái cực khoái hơn nè. Vùng yết hầu cũng là một trong những cái mà dễ bỏ qua đó. Giống như thường ở nam giới người ta hay có cảm giác là hôn hít cái vùng vai hoặc là vùng cổ của người nữ, thì tương tự người nữ người ta có thể kích thích ở vùng đó. Một cái vị trí mà mình cũng hay bỏ qua chẳng hạn như vùng lưng, đặc biệt là vùng gần cuối phần lưng đó, cũng là một trong những cái vùng mà hay bị bỏ qua nữa. Và cuối cùng ở chỗ những cái vị trí gọi là vùng cấm, chẳng hạn như cậu nhỏ nè, điểm nhạy cảm nhất của nam giới, đặc biệt ở quy đầu, vị trí đó là gần như là bị chinh phục. Thứ hai nữa là bìu hoặc là vùng tinh hoàng. Cái vị trí này là những cái điểm cũng ở vùng da non, cũng có nhiều cái dây thần kinh khá nhạy cảm. Khi mà được kích thích thì cả cảm giác của nam giới thường có cảm giác hưng phấn rất là tột độ. Và cuối cùng là vùng hoa cúc. Vùng này thì nó là một cái vùng khá nhạy cảm, nhưng không phải nam giới nào người ta cũng đồng ý để có sự khám phá nằm trong cái vùng đó. Do đó ở khi mà người phụ nữ hoặc là người bạn tình mình có nhu cầu hoặc là có ý định về chuyện đó thì ít nhất cũng nên có đề cập trước. Thì thực ra có nhiều vùng nhạy cảm của nam giới lắm, mỗi người sẽ có một thị hiếu khác nhau. Tuy nhiên thì mình nên tìm hiểu, và một số vùng gọi là vùng cấm giống như vậy thì nên nói trước với nhau để tránh trường hợp cuộc vui giống như vậy và bị siêu giữa chừng, giống như bị mất hứng thì cũng không hay. Thì không biết là phía bên chị ra đây thì chị ra đây có ý kiến gì khác không? Thật ra thì mỗi người đàn ông sẽ có một cái sở thích khác nhau như là bác sĩ Công đã nói ấy. Còn tiêu biểu nhất chắc chắn vẫn là cái bộ chỉ huy quân sự. Đúng rồi. 100 người sờ vào thì chắc 99 người phải có phản ứng lại rồi. Và quan trọng là cái cách mà người phụ nữ động chạm ấy, bởi vì là nếu mà động sai thì có khi lửa hừng hực đang hừng hực đấy, nhưng mà nó tắt ngúm ngay được. Ví dụ như là đáng lẽ là vẩy hay là phải xoa vòng tròn ở đấy nhẹ nhàng thôi, thì lại có nhiều chị chơi kiểu bấu cái tụt nốt cái lập tức. Ví dụ như là có nhiều người bảo là xem ở trên mạng ấy là hôn tai về ngậm một mồm nước bọt, nó một sụt một cái, thế là thôi đối phương tôi gọi là chỉ thấy lọng óc vì tiếng nước bọt thôi, chứ còn không thấy có sung sướng, không thấy có khoái cảm gì cả. Và có những người thì đọc truyện xong rồi là xem phim thì thấy là hôn lên yết hầu, xong rồi cũng ra hôn lên yết hầu, xong thấy chồng cứ đơ là sao anh không thấy gì à, không thấy gì đâu, thế là lại quay ra dỗi chồng, sao anh không cho người ta. Ôi, thực tế thì mỗi một người đàn ông người ta sẽ có một cái sở thích khác nhau, cũng như là người phụ nữ ấy. Có những người thì người ta không thích ở cổ nhưng mà người ta lại thích ở gáy, có những người ta không thích ở vai nhưng mà người ta lại thích ở sườn, có những người ta không thích ở lưng nhưng người ta lại thích ở phần thắt lưng. Thì với người đàn ông cũng vậy, cái cách mà để tìm ra được cái điểm nào ở trên cơ thể người đàn ông của bạn là nóng bỏng ấy chỉ có mỗi một cách là các bạn đi già từng tí một, già đến bao giờ động vào và nhảy dựng lên rồi cảm xúc nó bùng nổ rồi thể hiện thái độ nó khác đi thì lúc đấy là điểm nóng. Còn chúng ta cứ cố định để đi tìm vào những cái điểm cụ thể xong rồi mới tác động ấy, thì nó sẽ bị dập khuôn và nó cũng mất đi cái sự thú vị ở câu chuyện trò chơi trên giường rất là nhiều. Bởi vì trong quá trình mà các bạn sex ấy, thì cái việc mà chúng ta động chạm vào những cái điểm nó chưa chắc là điểm nóng, thế nhưng mà nó cũng sẽ mang lại những cái khoái cảm nhất định, cũng như là nó sẽ có một cái tác động nhất định, chứ cũng không phải là hoàn toàn không có gì đâu. Thế nên là mọi người đừng bỏ qua những cái điểm xung quanh mà chỉ tập trung vào những cái điểm mà mình cho rằng là nó mới là điểm nóng nhé. Thực tế là điểm nóng hay không thì cũng phụ thuộc vào cái mood của chàng ngày hôm đấy. Ví dụ như hôm đấy đang gây cái stress hay là làm sao đấy mà sờ chạm vào cái nơi mà có thể là điểm nóng của người ta, nhưng mà hôm đấy người ta đang khó chịu, đang sờ chết thì làm sao mà nóng được.
Thế thì cũng đang phải stress thì đang ở kể hàn. thế nên là cũng trước khi sử dụng cái bàn tay hư hỏng của mình thì các chị em cũng nên gọi là thử qua, test qua, nháp qua một tí, đúng không ạ? Mơn trớn qua một tí thử xem thái độ các anh, đúng không? Xong đấy thì mới biết tiếp tục chủ động ạ. Tức là khi mà thử ấy xong rồi mà các anh không thể hiện ra thái độ mình muốn ấy thì cũng đừng dỗi, cũng đừng dằn hắt, cũng đừng anh hết yêu em rồi dỗi xong rồi đi tâm sự với bạn, xong rồi một hai là khẳng định là chồng có vấn đề, bởi vì các bạn khẳng định xong rồi chồng bạn có vấn đề thật đấy. Bác sĩ Công hay chị Rally cũng vừa chỉ ra một số những cái điểm nóng bỏng tiêu biểu trên cơ thể của nam giới rồi. Thế nhưng mà để các chị em nhà mình có thể có cái góc nhìn đa chiều hơn thì mời bác sĩ Công, chị Rally và quý vị thính giả cùng tham khảo thêm một số những cái ý kiến khác của các anh nam giới mà Thần thì thu được trong một chùm phỏng vấn sau đây, để xem là các anh nhà mình thích chạm vào điểm nào nhất trên cơ thể ạ. Mình thích nhất là được chạm vào mông, cái chỗ đó nó có rất là nhiều dây thần kinh đó, cho nên là cái vị kích thích và còn là bởi người thích thì sẽ cảm thấy rất là sướng. Mình thích được bạn gái mình chạm vào cổ. Mình thì mình thích là sẽ chạm vào cả cơ thể á, hoặc là ôm ấp cho mình nhiều nhất có thể, tại vì mình thích sự liên kết hơn là một cái bộ phận bất kỳ. Khi mà làm chuyện đó thì mình thích được đụng vô bộ phận sinh dục, là ngoài cái đó ra thì thường mình sẽ thích được vợ mình kiểu đụng vô tay hay là lên những cái chỗ mà kiểu cơ bắp của mình, thì như vậy là cho mình thấy là mình mạnh mẽ và sexy. Thì phần anh á, điểm chạm để tăng khoái cảm chính là đầu tiên. Khi đó anh cảm thấy hưng phấn và có vẻ là nhanh về đích hơn. Cũng có vẻ khớp với những cái ý kiến của bác sĩ Công và chị Rally, đúng không ạ? Do một cái Còn cái bạn đầu là hông hay là mông? Mông. Bạn đầu tiên là mông. Khá là thú vị, đúng không? Bạn này thích gấu mông. Đấy, cái việc lần mò những cái điểm đê mê này thì không biết là các chị em nhà mình có nên có những cái lưu ý gì không ở bác sĩ Công và chị Rally? Thực ra thì đối với cái điểm đê mê này thì một trong những cái đầu tiên mình nghĩ là một khi cả hai đã xác định với nhau trong cái cuộc đê mê như vậy thì nên hư hỏng chút xíu, nghĩa là thoát ra khỏi vùng an toàn và khám phá người bạn tình của mình. Và khám phá thì mình muốn biết cái người bạn tình của mình có hợp những loại đó, những cái điểm mới đó như hay không á, thì đầu tiên mình phải biết lắng nghe và quan sát, nhìn cái cách để họ phản ứng mình mới biết được nó đúng hay sai. Thứ hai nữa là nên bắt đầu từ từ thôi, đừng có mới bắt đầu vào mà đi thẳng vô vùng chỉ huy quân sự, thì nó là một trong cái khá vội vàng mà chưa chuẩn bị kỹ càng thì có những cái hệ lụy về sau lắm. Thứ ba nữa là nên có bôi trơn, nên bôi trơn càng kỹ càng tốt, đặc biệt là những cái vùng da mà nó không có phải cái vùng da tiết dịch, chẳng hạn như vùng nấm vú hoặc là những cái vùng sinh dục như vùng bèo, hoặc là ở vùng hoa cúc hay là những cái vùng nào khác mà không có tiết vùng sinh dục, không có tiết dịch đó, thì chắc chắn là phải bôi trơn cho tốt. Và quan trọng nữa là chú ý vệ sinh, cơ thể mình nó không có vệ sinh tốt hoặc là có cái mùi hôi dễ làm mất hứng lắm. Ban đầu mình sẽ có hứng rất nhiều đối với cuộc giao ban, nhưng mà chính cái mùi đôi khi mùi khắm, mùi khó chịu, mùi hôi thôi khiến cho mình hoặc là người bạn tình đôi khi vừa mất hứng vừa xấu hổ nữa, thì cái đó là mình khá chú ý chuyện đó. Đặc biệt là những cái vùng lỗ tự nhiên, đó là những cái nơi mà mình phải chú ý rất là nhiều để tránh những cái mùi đó khiến người bạn tình mình mất hứng. Và cái vùng sinh dục thì nếu mà có đụng chạm những cái vùng khá nhạy cảm thì nếu được thì nên trao đổi với nhau, có thể là vệ sinh sạch sẽ và có thể dọn cỏ, khử mùi. Và một cái nữa là nên nhẹ nhàng, mọi thứ đều rất là nhẹ nhàng và tăng dần cường độ, và theo dõi nét mặt của người bạn tình của mình để biết cái chỗ đó khó chịu hay không. Cuối cùng nữa là tránh những vị trí khá nhạy cảm, đặc biệt là ở cái vùng quy đầu hoặc là cái vùng niệu đạo, là cái lỗ tiểu mình hay thấy đó. Tại vì vẫn có một số trường hợp bệnh nhân đến khám bởi vì đơn giản là người phụ nữ người ta ghét những cái vị trí nhỏ nhỏ giống như vậy mà người bạn tình người ta không nói, người ta nói là ngại, đặc biệt là vùng niệu đạo là cái vùng lỗ tiểu á, cái đụng tay hoặc là cái vị trí đó chưa có được sát trùng, hoặc là đúng hơn là mình cứ đụng tay mình khuấy thì nó tạo ra một cái viêm niệu đạo, đôi khi gây nhiễm trùng về sau rất nguy hiểm. Hoặc là đơn giản là cái việc mà người bạn tình có thể là oral sex nhưng mà dùng răng để cắn vào cầu nhỏ giống như vậy, nhâm đúng là một kiểu mình hư hỏng nhưng mà nó lại gây tổn thương cầu nhỏ, có thể gây ra tình trạng viêm nhiễm về sau, cho đó thì nên chú ý. Vẫn có những cái chuyện khá là có những trường hợp giống như vậy mình nghe kể cũng thấy vừa buồn cười và vừa thương, tại vì anh này anh cũng không dám kể cho người bạn tình, thì kể người bạn tình sợ người bạn tình người ta lại nghi ngại và cũng không có dám khám phá thêm. Thì sẵn trong cái số này thì mình cũng nhắc nhở chung với chị em luôn để biết là có những vị trí khá nhạy cảm đừng nên quá mạnh bạo như vậy, dễ tổn thương cầu nhỏ lắm. Thực ra thì hầu như những cái gì bác sĩ Công nói thì đều đúng hết rồi, chỉ có là mọi người một tí là có một cái nguyên tắc đúng cho cả nam và nữ, đấy là phải nhẹ nhàng, tăng lực và tăng tốc độ với dần dần thôi. Ví dụ như là các bạn có nhìn thấy mông của người ta rất là thích chẳng hạn, có muốn bóp thì phải sờ trước xong rồi bóp nhẹ nhẹ để xem cái thái độ của người ta như thế nào. Thấy người ta là vui vẻ thì có thể tăng lực bóp một cái dần dần, nếu mặt người ta không biến sắc thì phải tiếp tục. Còn nếu như mà người ta không thích, người ta tỏ cái thái độ lảng lảng đi, hoặc là người ta khác cái mặt lúc nãy đi, thì tôi nên dừng lại, bởi vì có những cái tay bạn nó không kiểm soát được lực đâu. Tương tự
cũng với cậu nhỏ, tất cả những hành động như là vả, tát, vỗ, cắn bằng răng là những hành động tuyệt đối cấm dành cho khu vực đấy. Chỗ đấy nó rất là nhạy cảm và cực kỳ dễ tổn thương. Đặc biệt nữa là ở phần hai cái hòn bi ấy, có những trường hợp nhé là bạn nữ ấy cầm hai cái hòn bi đấy xong rồi nghịch ở trong tay ấy. Nhưng mà câu chuyện nó đang rất vui vẻ là đang cầm để nghịch thôi, nhưng mà lỡ nhìn thấy người yêu like gái hoặc là nhìn thấy một cái tin nhắn gì đấy phát hiện ra và siết tay một cái thì chúng ta sẽ nghe thấy tiếng trứng vỡ đấy. Lúc đấy các bạn gái sẽ không thể nào cứu vãn được, cũng như là cũng không thể nào mà gọi là có thể giảm đau được cho người yêu của mình đâu. Thế nên là mình thực sự là mình khuyên các bạn là chơi gì thì chơi, không chơi những cái chỗ đấy. Hoặc khi chơi thì các bạn phải đảm bảo là tâm lý của mình ở trạng thái bình thường, không bị phấn khích hoặc là không bị ảnh hưởng quá đà, thì lúc đấy mới có thể đảm bảo an toàn.